Trong bối cảnh các tiêu chuẩn về môi trường, xã hội, quản trị ESG ngày càng trở thành yếu tố then chốt trong chiến lược phát triển bền vững, thì việc cập nhật xu hướng, chia sẻ kinh nghiệm và tăng cường kết nối giữa các bên liên quan là hết sức cần thiết. Xuất phát từ nhu cầu đó, công ty cổ phần Becamex Bình Định phối hợp cùng với công ty cổ phần Houselink và công ty Glassdome tổ chức buổi hội thảo ngày hôm nay nhằm tạo ra một diễn đàn trao đổi thiết thực nơi các chuyên gia, nhà quản lý và cộng đồng doanh nghiệp sẽ cùng thảo luận, chia sẻ các giải pháp triển khai ESG hiệu quả hướng tới mục tiêu phát triển bền vững trong dài hạn.